đây là chuyến bay không hút thuốc, tất cả các khu vực đều có gắn thiết bị báo khói ngay cả trong phòng vệ sinh. Ngoài ra, để thực hiện chuyến bay, khách vui lòng bỏ rác và kẹo cao su vào trong túi ghế được đặt trong túi ghế phía trước. Sau đây chúng tôi sẽ công bố các mặt hàng trên chuyến bay như suất ăn, thức uống. Khách vui lòng tham khảo thực đơn được đặt trong túi ghế phía trước. Đối với quý khách đã đặt trước